again. Welcome to QAVU Shop Channel. Xin chào quý vị và các bạn. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh QAVU Shop. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cái món cà phê hiệu rất là lạ. Lạ là sao thì mình cũng mới gặp lần đầu. Nó là hiệu Zojirushi EC-BD15. Này khá là lạ. Cái này nó cũng có giờ program ha, on off ha, auto ha. Rồi cái này qua nó được là có cái gì, nó có một cái thermos stand, có nghĩa là cái bình được bằng inox ha, cái bình bằng inox. Đó, cái trên này cái trên này cái này cũng bằng inox luôn. Thấy không? Cái này bằng inox, inox luôn. Cái bình inox này thì cũng rất là hay, có thêm một cái nắp chụp này, cái nắp dùng mình dùng để cho nó nóng, có nắp chụp. With it thermos stand, we have the cover of the lid. Yes. Okay, so now we try to make for using and testing. Bây giờ mình sẽ thử xem cái này ta test thử cái sao cho work không. Rồi mình sẽ đổ nước vô đây. Như vậy thôi. Turn this here. Ok mọi người thấy không, bây giờ nó sẽ hiện ra nó sẽ có cái giờ ha. Rồi have program auto on off hour minute, nó có giờ phút, rồi nút mở nút tắt program ha. Hiệu này nó có hình con voi. Zojirushi mình đọc qua các bạn có thể thấy. Ok, bây giờ mình sẽ on. Cũng nhanh đó các bạn. Lên chút xíu rồi đã ok. Cái bên này nó có nguồn cúc không? This coffee machine has 10 cup. You can see here 10 square. Let's work very quick. After 30 seconds, after this
Cái hiệu này mình thấy lần đầu tiên. Zojirushi QAVU rất là good ha, mình thấy nó chạy rất là nhanh, chưa được có mấy phút là xong rồi. Ok, khói là ngon. Ok, that's good. Rồi mình sẽ dừng cái video này đây ha các bạn, giới thiệu với các bạn mấy cà phê Zojirushi. Ok, we will call. So we would like to introduce Zojirushi. Now second one called Zojirushi coffee maker. Sort of first step thing is cook very well with the program and with the thermal stand, and this one is stand too. Okay, thanks guys. See you in this video for other products video. Thank you so much for your watching. Rồi, cảm ơn mọi người nha. Mình sẽ out đây.